Công tử này thực sự không đơn giản chút nào. Sao Vi huynh lại thấy vậy? Hắn cho ta cảm giác rất nguy hiểm. Cứ như thể chỉ cần ta và hắn động thủ là sẽ bay màu ngay lập tức. Sao ngài lại cười? Chuyện này làm sao có thể? Ngài là cao thủ linh nguyên cảnh cơ mà. Chẳng lẽ mình sắp toang rồi sao? Hắn là cường giả linh nguyên cảnh, nhưng nhìn diện mạo thì có vẻ hơi quá trẻ. Tu vi của người tu hành không thể đánh giá qua vẻ ngoài. Linh nguyên cảnh có 300 năm thọ nguyên, nhìn mặt thì tầm 20 tuổi, nhưng tuổi thật của hắn chắc phải 60-70 rồi. Cũng đúng, cường giả linh nguyên cảnh ở tuổi đó. Xét về thiên phú, chắc chắn là đệ nhất nhân chỉ sau ta và Bạch Thiên Hồng, chỉ đứng sau hai người chúng ta thôi. Đại hạ hiện nay, cường giả linh nguyên cảnh công khai cũng chỉ có hàng trăm vi. Không ngờ vừa ra ngoài đã gặp được thiên tài thế này. Quả nhiên là nhân gian có vô số kỳ nhân vi diệu. Nguyên hạ, cháu có thể kết giao sâu hơn với hắn, có lẽ sẽ trở thành một trợ thủ đắc lực cho cháu. Hiện tại đại hạ ngày càng hỗn loạn, đám chư hầu đó đều là những kẻ dã tâm bừng bừng, mà đám hoàng tử thì toàn là lũ phế vật, chẳng làm nên trò chống gì. Cháu chính là hy vọng duy nhất của đại hạ. Tiếc là Kiếm Linh Tông lại siêu nhiên thoát tục, ngàn năm nay luôn giữ thái độ trung lập. Nếu có thể nhận được sự ủng hộ của họ thì cháu có thể trấn áp tất cả rồi. Không lôi kéo được Kiếm Linh Tông cũng là lẽ thường. Nếu Kiếm Linh Tông dễ lôi kéo như vậy thì đại hạ chúng ta chưa chắc đã tồn tại được 500 năm. Ta trái lại cảm thấy Kiếm Linh Tông có thể giữ vững trung lập mới là một điều may mắn. Cũng đúng, tiếc là vị kia sắp ra đi rồi. Thời gian để lại cho cháu quá ngắn ngủi. Hệ thống tiến hành mô phỏng cuộc đời miễn phí. Bắt đầu mô phỏng ngày 15 tháng 3 năm 480 lịch đại hạ. Nguyên hạ nhiệt tình mời bạn cùng dạo chơi trấn Hắc Phong. Dù bạn đã từ chối vài lần nhưng vẫn bị bám lấy không buông, đành bất lực mà đồng ý. Lúc hoàng hôn, Nguyên hạ bao chọn phòng VIP tại tửu lâu xịn nhất trấn Hắc Phong, hỏi bạn một số vấn đề liên quan đến đại hạ. Câu trả lời điềm tĩnh của bạn khiến Nguyên hạ vô cùng kinh ngạc, và thông qua cuộc trò chuyện, bạn cũng đại khái đoán ra danh tính của Nguyên hạ. Cửu công chúa đại hạ đến Nguyên hạ, bạn cũng liên tưởng đến tương lai của Vi công chúa đại hạ này. Thiên phú cực đỉnh, được mệnh danh là thiên phú tu luyện không kém gì Bạch Thiên Hồng, rất được hoàng đế đại hạ coi trọng. Tiếc là cuộc tranh giành quyền lực hoàng gia luôn tàn khốc. Các hoàng tử đại hạ đều muốn lên ngôi vương, trong đó tam hoàng tử Hạ Phong đang thất thế, coi cửu công chúa là mối họa lớn nhất, nên đã âm thầm cấu kết với chư hầu, phải ra cường giả linh nguyên cảnh để ám hại Nguyên hạ khi đang đi rèn luyện. Tiện cô ấy đi luôn. Cửu công chúa bị ám hại dẫn đến ra đi mãi mãi. Hoàng thất đại hạ chấn động, lão quái vật mạnh nhất đã đích thân ra tay xử lý tên linh nguyên cảnh kia. Tuy nhiên dù thế nào đi nữa thì cửu công chúa cũng đã mất rồi. Thì ra là cô ấy. Đúng là dính vào người phiền phức mà. Bạn không vạch trần danh tính của cô ấy, định đợi bữa ăn kết thúc sẽ trực tiếp cáo từ rời đi. Tuy nhiên vì nói chuyện quá hợp tạ, Nguyên hạ đã tự tiết lộ thân phận của mình, mời bạn trở thành cánh tay đắc lực của cô ấy. Bạn đã chọn từ chối, nói rằng mình chỉ muốn sống một đời bình an. Dù vậy, bạn vẫn khéo léo nhắc nhở Nguyên hạ rằng nên quay về cung càng sớm càng tốt. Nguyên hạ ngạc nhiên nhưng không mấy bận tâm. Thấy vậy, bạn cũng không nói thêm gì nữa. Ngày hôm sau, bạn không ngừng nghỉ tiến thẳng đến Kiếm Linh Tông. Thế nhưng Nguyên hạ dường như đã nhắm trúng bạn rồi, cứ bám theo bên cạnh để đồng hành cùng bạn. Lấy cớ là cùng đường, bạn cạn lời, đành mặc kệ cô ấy. Đến gần khu vực Kiếm Linh Tông, nhóm 3 người Nguyên hạ vô cùng kinh ngạc, không biết bạn đến Kiếm Linh Tông để làm gì. Khi bạn nói ra danh tính và mục đích đến, người giữ núi của Kiếm Linh Tông kinh hãi, vội vàng liên lạc với tông chủ. Đồng thời, 3 người Nguyên hạ cũng sắc ngang. Không ngờ bạn lại là một luyện đan sư cấp 4, kỹ năng luyện đan thực sự là xuất thần nhập hóa. Nguyên hạ không ngồi yên được nữa, lại một lần nữa mời bạn làm cánh tay đắc lực, đưa ra những lời hứa hẹn cực khủng. Bạn vẫn tiếp tục từ chối, nói rằng không muốn dính dáng đến tranh giành hoàng thất. Lão Vu cũng hết sức khuyên nhủ, nói rằng Nguyên hạ rất được coi trọng, đã được định sẵn là nữ đế tương lai để lôi kéo bạn, nhưng bạn vẫn không hề lay chuyển. Điều này khiến Nguyên hạ và lão Vu phát điên. Rất nhanh sau đó, tông chủ Kiếm Linh Tông đã đến, cũng phát hiện ra nhóm 3 người Nguyên hạ, vô cùng ngạc nhiên, vội vàng mời tất cả cùng vào tông môn. Bạn đã gia nhập Kiếm Linh Tông thành công, còn Nguyên hạ thì treo kéo bạn suốt nửa tháng trời. Bạn vẫn giữ thái độ dửng dưng. Sau đó, cô ấy đành bất lực rời đi. Tuy nhiên, hiện tại cô ấy cũng chẳng còn tâm trạng đâu mà tiếp tục rèn luyện nữa, chọn cách quay về hoàng cung. Vì thân phận của Nguyên hạ rất nhạy cảm, để phòng hờ Nguyên hạ gặp chuyện trên đường, một vị thái thượng trưởng lão của Kiếm Linh Tông đã âm thầm hộ tống cô ấy rời đi. Trên đường về cung, Nguyên hạ đã bị phục kích. May mắn có thái thượng trưởng lão xuất hiện, cùng với lão Vu hợp lực ra tay, xử lý hết kẻ địch, giúp cô ấy sống sót. Lúc này Nguyên hạ đột nhiên nhớ lại lời bạn nói, trong lòng vẫn còn sợ hãi, thầm cảm thấy may mắn vì đã cùng bạn đến Kiếm Linh Tông. Bạn cũng nghe tin Nguyên hạ bị tấn công, không khỏi cảm thấy kinh ngạc. Hiệu ứng cánh bướm đã xuất hiện rồi, không biết đây là phúc hay họa đây. Nhưng cứ ở lại Kiếm Linh Tông đi, chỉ cần Bạch Thiên Hồng không giữa chừng bay màu thì sẽ không có vấn đề gì lớn xảy ra cả. Trong vài năm tiếp theo, Nguyên hạ thường xuyên viết thư cho bạn, vẫn chưa từ bỏ ý định lôi kéo bạn về phe mình. Năm 486 lịch đại hạ biến động, tam hoàng tử bị cửu công chúa xử lý ngay tại kinh thành. Hành động của Nguyên hạ khiến các hoàng tử và công chúa khác đều lạnh sống lưng.
cùng nhau dâng tấu muốn lão hoàng đế phạt Cửu công chúa. Đối mặt với đám hoàng tử công chúa đó, Cửu công chúa vô cùng cứng rắn, trực tiếp tung ra bằng chứng Tam hoàng tử đã nhiều lần phái người ám hại mình, cộng thêm việc lão hoàng đế đứng hẳn về phía Cửu công chúa, khiến các đại thần trong triều đình đều hiểu rõ ai mới là người kế vi. Lòng người không còn dao động nữa, bắt đầu kiên định chọn phe. Năm 487 lịch đại hạ, bạn và Bạch Thiên Hồng cùng xuất hiện tại rừng Hắc Phong, xử lý yêu thú cấp 7 Di Việt Lang, ngăn chặn đợt thú triều bùng phát. Cuối năm 492, lão hoàng đế thoái vi, Cửu công chúa đại hạ đế Nguyên Hạ đăng cơ trở thành nữ đế một thời. Cùng năm đó, tu vi của bạn đạt tới linh nguyên cảnh tầng 2. Đầu năm 493, đất nước đại loạn ở phía Bắc. Nữ đế Nguyên Hạ vô cùng phẫn nộ, ngay lập tức phái đại quân đi trấn áp. Sau đó, cô ấy bắt đầu tiến hành cải cách, ban hành một loạt chính sách vì nước vi dân. Số lượng quan lại tham ông bị loại bỏ không đếm xuể, tình hình đại hạ có dấu hiệu khởi sắc. Nhưng cũng vì phong cách làm vá xếp bá đạo này, khiến nhiều quan viên và gia tộc chư hầu rất bất mãn, bắt đầu âm thầm cấu kết với nhau. Nhưng nữ đế Nguyên Hạ vẫn không hề có ý định nhượng bộ, ngược lại ngày càng bá đạo hơn, thậm chí bắt đầu mời lão tổ hoàng thất đại hạ ra mặt để trấn áp lũ tiểu nhân. Cuối năm 494 lịch đại hạ, nữ đế bắt đầu chấn chỉnh chế độ khoa cử, tuyển chọn tài năng toàn quốc để bơm máu mới cho đại hạ. Hành vi này đã đắc tội chết với một nhóm quan lại. Trong lòng bọn họ, sự bất mãn với nữ đế đã lên tới đỉnh điểm. Mặc dù bạn đang ở trong Kiếm Linh Tông, nhưng tình hình đại hạ bạn đều nắm rõ trong lòng bàn tay. Bạn biết rất rõ lão tổ đại hạ sắp ra đi rồi. Khi đó thiên hạ chắc chắn sẽ đại loạn.